Tâm lý của một đứa trẻ trong lặng. Có bao giờ bạn từng gặp một đứa trẻ luôn ngồi lặng lẽ ở một góc lớp, không ồn ào, không tranh nói, dường như tách biệt khỏi thế giới xung quanh? Và bạn tự hỏi, liệu nó đang nghĩ gì trong khoảng lặng ấy? Thế giới ngày nay ca ngợi những người nói nhiều, hoạt bát, dám thể hiện. Nhưng giữa ồn ào và vội vã, vẫn có những tâm hồn đang chọn cách im lặng để cảm nhận sâu sắc hơn. Đứa trẻ ngồi ở rìa sân chơi không phải vì cô đơn, mà vì bên trong nó đang có điều gì đó xảy ra. Những chiếc xích đu phía xa mờ dần đi như những hành tinh chuyển động chậm chạp. Âm thanh của tiếng cười, tiếng gọi vang lên rồi tan biến. Thế giới ồn ào vội vã, còn đứa trẻ thì đang lắng nghe, không phải để đáp lại mà để hiểu. Phía sau sự im lặng ấy là cả một đời sống đang tồn tại, một thế giới nội tâm phong phú với những quan sát tinh tế, những nghi thức nhỏ bé, những cuộc thử nghiệm thầm lặng và những câu hỏi sâu sắc chưa ai từng hỏi nó. Người ta thường nhầm lẫn sự yên lặng với sự vắng mặt. Họ đo đếm sự hiện diện bằng độ lớn của giọng nói, bằng tốc độ phản ứng, bằng khả năng trả lời ngay lập tức. Nhưng đứa trẻ trầm lặng không trống rỗng, chúng sâu sắc, chúng là một hồ chứa. Từ bên ngoài, im lặng có thể trông như khoảng cách, nhưng từ bên trong, đó là sự nuôi dưỡng cẩn trọng. Và chính sự khác biệt ấy, giữa cách nói trong và cách nói cảm, là gốc rễ của tất cả những gì con người ta thường hiểu sai về sự yên lặng. Tại sao một đứa trẻ lại chọn im lặng? Đôi khi đó là tính cách. Có những đứa trẻ sinh ra với hệ thần kinh ưa sự tĩnh lặng, chúng thấy bình yên trong yên tĩnh. Nhưng đôi khi, im lặng lại là một cơ chế tự vệ. Trong những ngôi nhà mà việc nói ra bị xem là phiền phức, nơi cảm xúc không được chấp nhận, đứa trẻ học cách tự xoa dịu bằng cách thu mình lại. Trong lớp học, nơi tốc độ và sự phát biểu được khen thưởng, sự trầm lặng thường bị xem là khiếm khuyết thay vì một món quà. Nhưng dù là tính khí hay chiến lược sinh tồn, chúng cũng không nói hết toàn bộ câu chuyện. Đứa trẻ trầm lặng là một nghịch lý, rất nhạy cảm với con người, nhưng lại thận trọng trong cách thể hiện điều đó. Trong khi người khác vội vàng để được lắng nghe, chúng quan sát, thấy ai bị bỏ lại, thấy nỗi buồn nhỏ lóe lên trong ánh mắt, thấy nụ cười của cô giáo đổi khác khi ai đó trả lời sai. Lắng nghe là nghệ thuật của chúng. Chúng gom nhặt ấn tượng như nhặt đá cuội, rồi sau này những viên đá ấy trở thành ẩn dụ, câu chữ, phát minh, âm nhạc, những chất liệu nguyên sơ của sáng tạo. Hãy nghĩ đến những nhà thơ, nhà khoa học, những người từng là kẻ quan sát chứ không phải là người nói. Trong im lặng, họ học cách tích lũy sắc thái. Trong im lặng, họ thử nghiệm kết cấu của thế giới trước khi hành động. Nhưng im lặng rất mong manh. Nó tồn tại trong một xã hội đề cao sự thể hiện và tốc độ. Đứa trẻ trầm lặng sớm hấp thụ một thông điệp độc hại, phải nói to hơn mới được yêu thương. Và thế là chúng học cách đeo mặt nạ, bắt chước sự hướng ngoại để được chấp nhận. Nhưng đeo mặt nạ khiến tâm hồn cạn kiệt. Một số khác lại rút sâu vào bên trong, tin rằng thế giới sẽ chẳng bao giờ đủ chậm để hiểu mình. Im lặng ban đầu là sự an toàn, về sau trở thành cuộc thương lượng suốt đời giữa bản thân và kỳ vọng. Người lớn thường nghĩ trẻ trầm lặng là ngoan, dễ dãi và vì thế mà bớt quan tâm. Nhưng ngoan không đồng nghĩa với được nuôi dưỡng. Một đứa trẻ không đòi hỏi chú ý không có nghĩa là nó không cần chú ý. Trong gia đình và trường học, sự quan tâm đôi khi được phân phát theo âm lượng chứ không phải theo nhu cầu. Đứa trẻ hét lên sẽ được nghe trước, đứa trẻ thì thầm sẽ phải chờ đợi. Và những lần chờ đó tích tụ lại, từng chút một, thành thói quen tự coi mình là không quan trọng. Sự trầm lặng ấy có thể là ngôi đền của suy tư, nhưng cũng có thể là nhà tù của tự xóa bỏ. Chúng học cách xem giọng nói của mình là nguy hiểm. Chúng tập nói xin lỗi trước khi được hỏi. Xin lỗi, em không muốn làm phiền, trước cả khi cất tiếng. Và dần dần, lời xin lỗi trở thành bản sắc, một cách sinh tồn trong thế giới khiến chúng nghĩ rằng sự hiện diện của mình là gánh nặng. Thế nhưng, chính trong lời xin lỗi ấy lại có sức mạnh. Khi người trầm lặng cất tiếng, thường thì người ta thực sự lắng nghe, bởi lời nói của họ hiếm nên nó có trọng lượng. Song, được nghe chưa chắc là được hiểu. Ngôn ngữ của người trầm lặng thường gián tiếp, biểu tượng, chậm rãi, và trong thế giới ưa phản ứng nhanh, họ dễ bị bỏ lỡ. Họ học cách nén mình lại để vừa với nhịp của đám đông. Có lẽ điều chúng ta cần làm không phải là sửa sự im lặng, mà là tôn trọng nó. Vì im lặng không phải thụ động, nó kiên nhẫn, nó cho phép sự phức tạp được thở. Trong trầm lặng, sức mạnh của người hướng nội của tác giả Susan Cain từng viết: trong thế giới không ngừng nói, người hướng nội nhắc chúng ta rằng lắng nghe cũng là một hành động mạnh mẽ. Đứa trẻ trầm lặng đang sống trong một thế giới chạy ngược lại nhịp tự nhiên của mình. Và khi người lớn không hiểu, chúng dễ mang câu chuyện mình vô hình suốt đời. Thế nhưng, trong sự tĩnh lặng ấy cũng có tự do. Không cần biểu diễn, không cần tranh nói, đứa trẻ ấy có thể quan sát, hiểu được thế giới. Và một ngày nào đó, khi nó cất tiếng,
thế giới sẽ ước rằng mình đã lắng nghe sớm hơn. Và có lẽ điều mà chúng ta, những người lớn cần nhớ, đó là không phải mọi sự im lặng đều cần được lấp đầy. Có những khoảng lặng đáng được trân trọng, bởi trong đó đang nảy mầm một tâm hồn sâu sắc và sáng tạo. Có thể trong cuộc đời bạn cũng từng là đứa trẻ trầm lặng ấy, một người luôn quan sát, luôn suy nghĩ, luôn cảm nhận nhiều hơn là nói ra. Và có lẽ bạn không cần nói to hơn để được lắng nghe. Bởi như Susan Cain từng viết, khi ta thôi cố gắng trở thành người khác, sự tĩnh lặng bên trong sẽ trở thành nguồn sức mạnh. Im lặng không phải là yếu đuối, đó là cách những tâm hồn sâu sắc nhất tạo nên điều khác biệt. Nếu bạn thấy mình trong câu chuyện này, hãy để lại một bình luận, bởi có thể chính sự ham lặng của bạn hôm nay sẽ là hạt mầm cho những điều sâu sắc nảy nở ngày mai.